cột, trên này là bị tơ, trên cùng này nó sẽ là cái khay á, thì thằng này nó vừa cấp nguồn bên dưới và vừa là cái nơi mà để máy chai dung môi của mình. Ngoài của nó thì ở đây tổng cộng của mình á, nó sẽ có là 6 line tất cả, thì mọi người lưu ý nha. Đầu tiên á, là đối với thằng bơm trước, trong bơm á, thì nó sẽ chia ra. Thứ nhất á, là ngay chỗ vị trí này á, sẽ là cái bộ phận gửi khí tương tự như thằng bên kia. Bên kia thì nó sẽ nằm ngang, còn này nó sẽ nằm đứng. Thì trên thằng này nó sẽ có toàn cộng 6 kênh. Thì 4 kênh dưới cùng này nè, nó sẽ có ký tự. Ở đây nè, A, B, C, D thì sẽ là cho bơm, tức là pha động của mình á, nó vẫn là 4. Còn hai thằng phía trên này á, thì một đường đó là cho rửa kim. Thì là nó sẽ là cái đường màu xanh này nè. Đây. Là cái dây này á, thì bây giờ nó sẽ có một cái hơi khác một tí xíu, là nó sẽ có đánh dấu hai đầu á. Thứ nhất là cái đầu ngay đây nè, với là một cái đầu ở trên này. Nó sẽ có một cái vòng ở trên đây á, để mình biết là cái line nó đang là cái tên gì á. Thì cái tên ở đây với này nó sẽ trùng với nhau để nhìn cho biết. Rồi cái thằng này á thì là nó sẽ là đường màu xanh này nè, nó sẽ là đường cho rửa kim, tương tự như bên kia. Cái pha rửa kim của mình thì thường nó sẽ là nước methanol theo tỷ lệ nào đó, có thể là nó sẽ dao động từ 50 tới khoảng 90 tùy. Rồi cái đường trên cùng này á, nó sẽ là đường rửa cho cái bộ plunger này. Thì bình thường ở bên kia á, nó sẽ được nối từ cái vị trí này nè xuống đường dưới đây. Thì cái thằng này nè, thông thường nó nước á, nó sẽ ở mức độ tối đa. Nó sẽ có thêm một ít dung môi hữu cơ nữa vào để cho cái chai đó nó không bị hư. Tại vì nếu mà để nước không á, thì là phải chịu quá thường xuyên. Tại vì cái thằng bộ đó, cái tác dụng của thằng này nè, nó là cái bộ rửa đệm cho cái bơm này. Tức là khi mà cái pha động của mình chạy á, đệm nhiều á, thì thằng này á, nó sẽ phải rửa nhiều hơn để cho cái plunger nó không bị đóng muối. Thì bản thân là cái pha rửa của nó thì nó sẽ là nước là chính. Nhưng mà nếu mà để nước hoàn toàn á, là khoảng chừng 3 ngày là phải bỏ thay. Còn nếu mà muốn để lâu hơn một tuần á, thì phải thêm dung môi hữu cơ vô để cho mấy cái rong rêu thứ nó không lên. Nếu không nó sẽ bị nghẹt cái đường ống cái thứ của mình. Rồi 4 đường ở dưới này á, nó là pha động á, thì nó sẽ qua cái thằng này. Ở đây là cái bộ radian của mình, dùng để chia tỷ lệ theo thời gian. Rồi qua ở phía bên này á, thì nó sẽ là hai bơm. Thì là bơm này là bơm phụ, bơm này là bơm chính. Cái này ngay đây là check van in với out. Rồi sau đó xong á, thì nó sẽ lên trên này. Ở đây nó sẽ có một cái khác so với thằng bên kia, tức là cái vị trí này á, là cái vị trí mà nó sẽ đo áp suất luôn trước cái van xả. Bên kia là cái vị trí mà van xả với lại cái áp suất nó sẽ nằm chung một vị trí. Thành ra là khi mà bệt á, mở cái van này mà đối với thằng L2000 á, là lập tức áp suất nó xuống bằng không luôn. Bệt kiểu gì cũng không bao giờ bị nghẹt. Nhưng mà riêng với thằng này nè, khi mà bệt á, áp suất nó sẽ lên. Thì bệt của mình á, đối với hệ này là bệt tốc độ dòng tối đa của nó sẽ là 5, bên kia của nó sẽ là 9.9. Thì cái hệ này nó sẽ hơi khác một tí, là hệ này nó sẽ lên tới 630 đó, chứ không phải 430. Còn áp suất của nó lên áp suất của nó lên đó, cái ngưỡng nó là ngưỡng mắc của hệ thống thôi. Còn áp suất mình chạy thực tế nó sẽ phụ thuộc vào cái cột của mình. Cái cột mà kích thước hạt càng nhỏ thì áp suất nó sẽ lên càng cao. Khi bệt với thằng này là nó sẽ có một cái hiện tượng đó, là áp suất nó sẽ lên, và tới một lúc đó thì nó sẽ có một hiện tượng là nghẹt. Thì đó sẽ phải tháo này ra để vệ sinh. Đó thì nó sẽ hơi khác so với bên kia, tại vì kia là nó không qua cái van lọc ở ngay đây. Thằng này là nó sẽ có lưới lọc ngay trước khi vào cái hệ thống này, thành ra là nó sẽ hơi khác một tí. Rồi còn ngay vị trí này vẫn sẽ là vị trí của mixer trộn, tức là các kênh dung môi đi vào thằng này trộn đều, rồi sau đó bắt đầu mới lên autosampler. Rồi từ autosampler bắt đầu mới lên trên lò cột. Thì cái thằng này nè, cái lò cột nó sẽ dài hơn. Cho mượn cái cột ấy. Cái máy này là nó chịu được cái cây cột là cái hạt thấp nhất là bao nhiêu trong? Không, bản thân cái đó phải phụ thuộc vào cái thực tế của mình chạy. Tại vì khi chị chạy cái hạt mà nó nhỏ thì thông thường là tốc độ dòng nó sẽ là không lớn. Kích thước hạt càng nhỏ, tốc độ dòng nó sẽ xuống theo. Thành ra là phải thực tế của nó thì mới biết được. Nhưng mà chỉ biết là cái hệ thống này chịu maximum của nó sẽ là 600. Thông thường đối với cái thằng này nè, nếu mà tốc độ dòng 1 á, thì thằng này áp suất nó chỉ lên tới tầm khoảng chừng 200 là hết đát rồi. Nếu mà lên tới hơn 200 á, thì khả năng pha tĩnh đi rất là cao. Thường của nó, nếu mà anh đội chạy á, cái cột này nó tùy nha. Nếu mà kích thước hạt, tại vì chắc bản thân thằng này nè, nó sẽ có hai kiểu nữa. Bình thường của mình nó sẽ là kích thước hạt là 5 micron, nhưng mà nó còn một cái nữa là cái mà kích thước độ xốp á, tính bằng đơn vị là angstrom á, thì nó sẽ có hai kiểu, một là từ 80 tới 100,
và một thằng nữa là từ 100 đến 120. 100 đến 120 thì thông thường đối với thằng này nó chỉ lên tới tầm khoảng nhìn chưa tới 100 nếu một cột mới, và nếu mà lên tới 200 á là bao tải nó sẽ bị đẩy hết về phía sau và đầu cột nó sẽ bị rỗng, lúc đó là cái bit của mình nó sẽ bị trễ hoặc là bị kéo. Thành ra thường đối với cột này nó chỉ lên tới tầm khoảng nhìn 200 Cột đó. kích thước cột là 4.6 250. Kích 6 cái lỗ xốp này thì muốn biết là phải tra trong cái spec của nó cơ thì mình biết được chính xác, nhưng mà cái kích thước lỗ xốp thì nó chỉ có thường đối với thằng này nó chỉ có 2 loại thôi. Nếu mà từ 80 đến 100 thì áp suất nó sẽ cao hơn đó. Cái thằng này là cái lò cột nó sẽ dài hơn là cái củ bên kia, thành ra là khi mà người để vào đây nè thì là nó sẽ thấy rằng là cái thằng này nó sẽ dễ gắn hơn, và cái lúc mà tiền cột gắn ở đây thì nó vẫn có thể gắn được. Cái đầu này đầu vào của cái đầu cột, còn cái thằng này nó sẽ là đầu ra. Thì ở đây mình đang để là hai cái này là hai cái nhựa, thì lưu ý cái đầu vào của cột thì siết kỹ một tí, còn cái đầu ra thì siết bình thường thôi, tại vì khi ra khỏi cột là áp suất nó sẽ xuống, gần như áp suất nó phải về ở mức thấp nhất, nếu không là cell trên này nó sẽ bung. Cái thành ra mọi người lưu ý nha, cái áp suất mọi người khi mà nhìn ở dưới bên này, thí dụ như là khoảng chừng 230 chẳng hạn thì nó là áp suất đầu cột chứ không phải áp suất sau cột đó. Vì áp suất an toàn cho flow cell là khoảng Thường của nó thì nó tầm khoảng chừng chưa tới 13, nhưng mà thằng này cái ống dây của nó là khi mà áp suất lên cao cái đầu dây này sẽ bung và nó sẽ nó sẽ rỉ ra ngay đây. Nó khác với thằng kia, thằng bên kia mà áp suất mà lên cao như vậy một phát một là cell đi luôn, cái thằng cũ nhưng mà đối với thằng mới là cái sợi dây này của nó trong đó nó gắn bằng một cái ferro nhựa, thì khi mà áp nó lên quá cao là cái đầu dây nó tự nó đẩy lên luôn, thì lúc mà tháo ra để siết bộ lại thì cũng phải siết nhẹ tay, tức là thằng đó nó siết không chặt, tại vì nó cố tình để nó siết, khi nó siết như vậy thì áp suất nó lớn quá thì tự cái đầu dây nó mới bung lên được, mà khi mà mình siết chặt quá là thua, coi như là cell đi luôn đó. Thì cái cơ chế bảo vệ của nó là nó dùng cái dạng kiểu đó, thành ra là cái cell này nè trước giờ bị nghẹt nhưng mà chưa bao giờ vỡ, chỉ bị chảy nước ngay đây là do cái dây nó bung lên thôi đó. Còn nếu mà cái cũ mà chảy nước đã tới đây rồi là xong là giục luôn cái cell rồi đó, hay luôn cái mới. Đủ hình chưa thấy. Lưu ý nha, mấy cái thằng này nè, cái đầu ra ngay chỗ này nè là cái sợi dây mà từ dây xả thải xuống dưới này nè, lưu ý là đừng bao giờ để nó bị cấn đuôi cái gì, tại vì nếu mà nó cấn đầu ra cái một là áp nó tăng vọt lên là cell nó vỡ. Nếu mà đặc biệt là đối với hệ cũ đó, thường nếu mà đa phần các trường hợp bị vỡ cell là nó bị nghẹt đầu ra, hoặc là nó để cấn ống dây vào cái thằng nào đó và nó dập dây và nó bóp chặt đầu ra, nó không ra được. Vì là chỉ có nguyên nhân là do bị cấn dây thôi, chứ ngoài ra là nghẹt thì chắc thấp hơn đúng không? Đúng rồi, nghẹt thì ít lắm, nghẹt thì gần như trước giờ không thấy, nhưng mà đa phần là bị cấn dây đầu ra lập tức cell đi luôn đó. Cái thằng này thì nó sẽ có một cái đoạn reheating nằm ngay đây, rồi sau đó xong thì ra đây thì nó sẽ gắn vào cột, đầu cột, rồi thằng này thì sẽ lên thẳng. Ở đây thì nó sẽ có một cái đoạn dây nhựa, cái dây nhựa này thì nó sẽ cứng hơn là cái dây ở bên kia. Thành ra là cái đầu dây này khi ship ở đây nè nó sẽ khó bị bóp hơn là so với lại cái đầu dây bên kia, cái dây PTFE bên kia. Cái dây PTFE là cái trắng mà mọi người hay xài ở bên kia, thì khi mà ship với ferrule nó ship một thời gian là ngay cái đầu đó nó sẽ bóp chặt, và tới một lúc đó là cắt cái đoạn nó bỏ đi, không là nó không lên được cell luôn, nó nghẹt luôn. Và khi mà gắn nó sẽ có một hiện tượng đây nè, khi mà gắn vào một cái chạy một cái một là cái dây ở đây nó sẽ bung ra, đó là cái đầu ở trong đó nó bị bóp này. Cái đầu mà dẫn vô tại vì kia với cái ống nhựa mà trắng đó thì là nó dễ bị bóp hơn là so với ống này nó cứng hơn hẳn, tại vì ống này là ống nhựa pick đó. Cái thành ferrule nhựa này nó có một cái là nó sẽ rất là dễ xài. Cái dạng này nó sẽ có hai kiểu, cái dạng này là cái dạng mà hình này thì nó cầm nó sẽ chắc hơn, nó còn cái kiểu này nữa, thì kiểu này thì nó sẽ khó hơn. Thì nếu mà sau này mọi người mua thì nên chọn kiểu này, đừng nó có ma sát không phải có ma sát, tại vì thằng này là cái tròn thì cầm nó sẽ khó hơn, còn thằng này nó là cái dạng dẹp kiểu này nè, thì mình cầm nó sẽ chắc tay hơn. Thấy cái cạnh đó. Thì thường thì nó sẽ là nó sẽ có hai dạng kiểu như vậy, thì là khi mà lưu ý nên mua thì nên mua cái dạng này mình sẽ dễ xài hơn, tại vì bản thân là khi mà sử dụng cái thằng này nè, tốc độ hư của nó sẽ nhanh hơn là khi dùng kim loại. Nhưng mà xài kim loại một cái đúng không? Nếu mà xài trường hợp là xài kim loại là phải dùng cái lê cái thứ thì mới siết chặt được. Thằng này thì chỉ cần dùng tay thôi. Phía trên cùng này nó sẽ là digital, trong này thì nó sẽ có đèn cũng như thằng bên kia là nó sẽ có đèn D2 với đèn cái bi. Rồi cái thằng này ở đây nó sẽ là assembler.
Osler này á, thì nó sẽ có hai dòng, cái dòng 5260 là dạng tim lúp, cái dòng này là dòng 5280 á, thì nó sẽ tương tự những con L2000 ở dưới. Nhưng mà lưu ý nó sẽ có một cái khác là cái tray đây nè, là vị trí ngược, không phải cái dấu. Thằng kia á, là nó sẽ là cái vị trí ở đây nè, 191, 200 nằm đây. Thằng này nó sẽ đảo ngược hoàn toàn. Thành nó lưu ý á, là phải để cho đúng. Còn không á, là trong quá trình tim á, nó sẽ báo lỗi và nó ngừng toàn bộ cái bản tim của mình luôn. Đó. Thì cái vị trí là những người mà đang chạy quen cái máy kia mà qua máy này á, là đầu tiên là sẽ bị nhầm cái tray này nè. Làm sao em chưa quen đâu. Xuất phát từ một ra tiện hơn. 200 đùi xuống, còn này 1 đến 200. Đi ngược đầu rồi đó chứ không. Đúng rồi, tức là khi mà đang quen cái kiểu bên kia á, là thế nào qua đây cũng bị dính rồi. Lắp ghép rồi sao đùi riêng thì sao? Mà mình xài hai cái song song là phải tỉnh. Đó. Cái kia đùi riêng. Rồi. Về cơ bản cái hệ thống này á, thì nó sẽ gồm như vậy. Cái thằng nút nguồn của nó thì nó sẽ nằm ngay đây. Vẫn là sau lưng nha. Không, ấn trước phải không? Bên hông. Bên hông, À. ngay Bên đây. hông đỡ rồi. Kia màu chít nó ra đó. Thằng kia thì nó sẽ nằm ngay sau đây, ngay phía trên cái sợi dây nguồn luôn, tức là nhìn thấy sợi dây nguồn là ngay phía trên đầu của nó sẽ là công tắc của nó. Rồi, cái đèn phía trước này là cái đèn nguồn cấp cho những thằng này. Riêng cái thằng này nè, lò cột nó sẽ có một nguồn riêng nữa, cấp thẳng vào thì cái sợi dây đó là luôn luôn cấm. Đó. Rồi, công tắc đó, thì nó sẽ nằm ở phía trước này, tất cả các module. Bật từ trên xuống dưới cũng được, hoặc là từ dưới lên trên cũng được, không cần thiết, không cần đi theo thứ tự nào. Nhưng mà nguyên tắc là luôn luôn bật máy trước, bật phần mềm Rồi mới sau. kết nối sao? Đúng rồi, tức là phần mềm chạy máy nha, chứ không phải máy tính nha. Hai thằng đó khác nhau hoàn toàn. Phần mềm chạy máy sẽ được bật sau thằng này. Đó. Thì phải có nó hiện hữu rồi thì mới kết nối. Có nút connect như là cái hệ hay là 2000 bán không? Ủa? Cái kia là maintenance. Không. Maintenance đó là nó là một cái động tác khác hoàn toàn. Bản thân đó là thực tế nó không cần thiết phải dùng tới thằng đó, vẫn có thể kết nối với phần mềm. Hai thằng đó là nó tính năng nó khác nhau chứ nó không có giống nhau. Maintenance thì đa phần là dùng cho service nhiều hơn, còn phần mềm là phần mềm chạy máy là dùng trực tiếp cho người sử dụng. Tại bản thân trong maintenance đó là nó sẽ có một số cái test, ví dụ như là test cho đầu dò, là test độ chính xác bước sóng các thứ, hoặc là kiểm tra, hoặc là nó sẽ chỉnh những cái ví dụ như là áp suất nè, rồi tắt những một số cái báo lỗi các thứ đi á, thì nó phải là vào trong maintenance thì nó mới tắt được. Trong phần mềm chạy máy thì nó sẽ không tắt được. Bản thân á là hai cái nó cũng sẽ khác nhau luôn. Maintenance á là bản thân là cái lỗi của Hitachi, còn cái phần mềm kia là phần mềm của Agilent. Hai thằng khác nhau hoàn toàn nha, lưu ý nha. Đó. Rồi cái thằng này á, khi nó hiển thị lên ở đây á, thì cái bàn phím này á, thì là tác dụng của nó là nó dùng để nó sử dụng nhanh, trong một số trường hợp là không cần sử dụng tới cái phần mềm kia. Đó. Thì thằng này nó sẽ có là on off nè, bật nè, rồi chỉnh tốc độ, chỉnh manual, nó sẽ tương tự như các bàn phím bên kia, tính năng là giống y chang hoàn toàn, chỉ là bố trí phím của nó thì nó sẽ bố trí thành cái dạng hình chữ nhật kiểu này thôi, nó sẽ khác. Bên kia là phím nó nhỏ hơn thôi. Đó. Cái phím nguyên tắc là bàn phím này tất cả các module sẽ giống nhau hoàn toàn, chỉ khác cái là cái ký tự đặt ở trên này thôi, còn lại là nó sẽ dùng một loại hết từ đầu đến cuối. Đó. Đây, lưu ý nè, ở trên cái lò cột này nó sẽ có một lưu ý khác nữa, là ở đây các bạn thấy nè, trên này nó sẽ có một cái chữ là control. Thì cái control này bình thường là khi mở nắp đó ra thì con đèn control này sẽ không sáng. Cái công tắc nó nằm ngay góc này nè. Đây. Thì là khi mà đóng nắp lò cột vào á thì nó sẽ có 4 cái ngàm. Kính. Bây giờ nó sao có cái lỗ lỡ ngoài thì nó thóc gì ngoài. Khi mà cái thằng đó nó đóng vô một cái một á thì cái đèn control này nó mới sáng, tức là lúc đó thì cái thằng này nó mới điều khiển được. Đèn control không sáng không điều khiển được lò cột, lưu ý nha. Đó. Rồi. Vậy là cái nút ở trong nãy có bấm không hay là Không, giống như tủ lạnh vậy. Còn ở đây á, là chỉ thị của đèn D2 với đèn VB, hai thằng này cùng sáng. Đèn VKB là dùng các bước sóng từ 340 độ xuống, còn đèn đèn VKB là từ 340 độ lên, còn đèn D2 là sẽ là từ 340 độ xuống. Thì tùy theo cái bước sóng mình chọn, mình có thể chọn ở trong phần mềm là chỉ một đèn nào mình muốn. Nó thí dụ như là chạy bước sóng dưới 30 thì chỉ cần chọn đèn D2 cũng được, tắt đèn VKB đi, hoặc là ngược lại. Đó. Ủa mà chọn hết hai đèn luôn được không anh? Nếu mà là chọn hết hai đèn thì hai đèn sẽ cùng sáng. Thời gian sử dụng của
2 đèn hàng ngày á, nguyên tắc đối với hãng nha, 1.000 giờ thay hết, 1.000 giờ và 6 tháng, một trong hai thứ đó, thứ nào tới trước thay trước. Hãng là 6 tháng hả? 1.000 giờ và 6 tháng, đó là nguyên tắc. 1.000 giờ cộng thêm 6 tháng nữa. Không, 1.000 giờ Hoặc là 6 tháng À, tùy à, địa điểm nào đến trước. đúng rồi, giống như xe máy vậy đó, bảo hành tính bằng cây số, hoặc tính bằng năm, thằng nào tới trước là phút trước. Công ty nó làm thôi. Thì đó là quy định từ Mình hãng. hư để thay. Đó. Thôi để Còn tốn quy tiền. thứ hai nữa là đối với thằng này nè, bình thường khi nó chạy á thì cái thằng đèn KV á thì nếu mà nó không bật á thì thường là sẽ rất là khó thay. Còn đèn đối với đèn D2 thì nó chạy á thì trung bình đối với thằng này nó sẽ chạy được tầm khoảng chừng từ 6.000 tới 7.000 giờ. Và lúc đó thì năng lượng có thể là đèn nó vẫn còn sáng nhưng mà năng lượng nó sẽ xuống rất là thấp. Thì lúc đó chạy tín hiệu của mình nó sẽ không ổn được. Rồi bên này nó sẽ là phần mềm thì cái được rồi chị Nhỏ em nhìn thấy dạ. ok. Cái này á thì cái phần mềm này ngay cho đây á là sẽ là cái dùng để mà kết nối vô á, dùng để kiểm tra mấy cái hệ thống giống như lúc nãy mà nói bên kia á, thì bình thường á là nó sẽ không cần click vào đây, thì ở đây á là nó dùng để nó thí dụ như là khi mà anh muốn tắt những cái một số cái báo lỗi á, ví dụ như là nó sẽ có trong bơm này set meta nè, thì thí dụ như trường hợp bạn bị leak chẳng hạn thì tắt ở đây, nhấn apply. Thì để cho một số trường hợp á, mà thí dụ như là cái leak sensor đó nó lâu ngày rồi á mà nó báo lỗi giả thì mình sẽ dùng cách này để mình tắt. Và khi mà khởi động lại cái khởi động máy lại cái một á là nó sẽ trả về lại ban đầu đó. Hoặc là đối với đầu dò chẳng hạn á, thì ở đây nó sẽ có một số cái như kiểm tra bước sóng này chẳng hạn đó, nó cũng sẽ có luôn. Thì bình thường á thì bản thân maintenance á đa phần là dùng cho service là chính chứ người sử dụng ít dùng. Nó nhẹ dữ lắm á. Rồi cái phần mềm chính của mình á, thì nó sẽ nằm ở đây, một cái online với một cái offline. Nó sẽ khác so với thằng kia là online offline là nó sẽ nằm chung một chỗ luôn. Và khi mình chạy á, online thì sẽ là click thẳng vô, còn offline á là sẽ là click chuột phải và chọn offline open. Đó thì nó sẽ khác nhau như vậy. Rồi khi mà mở thằng này lên á thì cái phần mềm này bản thân nó sẽ nặng hơn phần mềm kia rất là nhiều, thành ra là mở lên phải chờ một tí xíu chứ không là nó sẽ treo luôn á. Như vậy nó chạy được vậy. Không, hai phần mềm giống nhau về lõi, còn cái phần mà outside bên ngoài thì nó sẽ khác nhau. Đó thì khi mà chạy, khi mà khởi động lên đó, thì nó sẽ ra một cái giao diện giống như vậy. Thì các thanh công cụ này á, thì là các thanh mở nhanh. Rồi còn lại ở đây phía trong này á, thì nó cũng sẽ tương tự như bên kia, nó không khác. Ví dụ như là cái phần mà cài đặt phương pháp nè, Mét chứ la gì. đó. Rồi phía sau lưng này là instrument status, là cái phần mà điều khiển mấy cái mà thông số tương tự như là maintenance các thứ, thì cũng sẽ như vậy, không khác. Tức là bản thân là các cửa sổ con phía trong này giống nhau hoàn toàn, không khác gì cả. Đầu tiên là đối với phần phương pháp thì một á, là chọn vào new, rồi chọn cái thằng này, ở đây nó sẽ có mấy cái tab này nè, open, thì chọn cái đầu tiên của thằng này trước là chọn open đó. Rồi sau đó xong á thì sẽ là bơm trước. Thằng này mình sẽ cài đặt các thông số cho nó. Thì lưu ý ở đây nè, nó sẽ có một cái á, là cái chỗ này á, là cái thằng mà rửa bơm, tức là rửa plunger, tức là nó dựa vào cái bơm nhỏ ngay đây là để nó rửa nè. Thì là ở bên kia thì nó sẽ không có thằng đó, thì bên này nó sẽ có thằng này á. Thì khi mà chọn vào đây á thì nó sẽ có hai chế độ. Một á, là rửa cái đầu tiên á, là rửa sau mỗi lần tiêm, tức là sau khi tiêm xong lập tức nó sẽ rửa luôn. Cái hai nữa là rửa sau khi mà nguyên các bạn sử dụng tiêm xong. Bình thường á, là nó chỉ có thể rửa được là đối với cái nếu mà nó vô không, nếu không có bơm á, thì nó chỉ rửa được sau khi kết thúc nguyên các bạn đó thôi. Còn nếu mà có bơm thì nó sẽ rửa từng dòng line một, nó đều rửa được luôn. Thì nếu mà trường hợp bạn chọn ở đây á thì nó sẽ hiện cái thời gian ở dưới này tính bằng giây. Lưu ý tất cả các thời gian ở đây tính bằng giây hết nha. Đó thì ví dụ mình để là bao nhiêu giây thì mình sẽ nhập số qua đây. Đó. Khuyến cáo là thường của nó sẽ tầm khoảng như 30, từ 15 đến 30, đa phần là như vậy. Rồi còn ở đây nó sẽ là cái bảng mà đặt cái tham số cho thời gian nè, tỷ lệ khởi động nè và tốc độ dòng. chị ra đi. Đúng rồi, chính xác. Đó. Rồi ngay đây sẽ là tên của các khởi động mình đưa vô. Cái này mình do mình quy định hay anh, ví dụ như A là acetylnitride hoặc là nước thì do mình thôi phải không? Đúng rồi, nên nhớ một vấn đề là 4 thằng này là do mình đưa vô, không có mà chứ không phải là ông nội nào quy định đây hết á. Vậy đi, mình biết là được rồi. Như cũ đi. Như cũ đi khỏi lộ.
là nó nước sẽ đây có là một methanol. cái nữa là ngay chỗ này là nó shutdown, tức là khi mọi người chạy cái bạn bắt mà qua đêm chẳng hạn, chạy ngoài chạy máy qua đêm á, thì khi mà muốn để cho nó xong cái đó tự động hệ thống nó shutdown á thì chọn vào đây. Đó, thì nếu mà trường hợp mà như vậy thì mình sẽ chọn tích vào đây luôn. Khi mà turn off và shutdown là nó tự động tắt hay là mình Không, nó tự động, tức là hệ thống bấm thứ tự động nó sẽ ngưng lại hết, nó sẽ không chạy nữa, đèn ngưng cũng lại? tắt luôn. Nguồn qua vận động. Tức là cái đèn nguồn của nó thì nó vẫn sáng thôi, Đúng giống rồi. như là bây giờ là Đèn giống nguồn như thằng đó đó. sáng Đúng rồi. nhưng mà đèn của quang phổ á Tắt là hết. tắt hết, tự động tắt. Đúng rồi. Hệ thống trong tắt hết. Chỉ trường cấp nguồn nữa thôi. Rồi, tiếp đến là tới thằng sampler. Trong cái thằng sampler này á, thì nó sẽ có hai cái cần phải chỉnh lại nha, lưu ý. Đối với thằng này hoặc là thằng cũ cũng vậy, nên chọn cái speed này nằm ở 2 và một cái nữa là cái needle dial speed này nên chọn ở slow. Rồi, cái xi lanh này thì tùy theo cái xi lanh mình đang xài. Nếu mà 100 microlit thì chọn là 0.1, còn 5 thì sẽ chọn là 0.5. Lưu ý bình thường đi theo nó standard lúc nào cũng sẽ là 0.1. Rồi, cái chiếc bên này để mặc định. Rồi ở đây á, là nó sẽ có một cái chọn luôn luôn có nè, lưu ý nha, tuyệt đối không bao giờ được phép bỏ này đi. Cái này mặc định của nó có là chế độ báo lỗi khi không tìm thấy BO. Nếu mà bỏ cái này đi á, là tới vị trí đó nó không thấy BO là nó sẽ đâm thẳng kim xuống luôn. Gãy kim. Hút Đó. khí. Không anh, nó đâm thẳng kim xuống là kim đi luôn rồi. Gãy kim. Không, kim này thì không gãy chứ chỉ cong kim thôi. Kim này mà gãy đừng mới sợ á. Hư cái hàng. Nó có Cái cái hàng nó tốn giá tiền lắm. đầu không lẽ không có BO nó chọt luôn hả? Không thấy. Nó không thấy, tại vì cái chế độ này chế độ báo lỗi khi mà không có BO mà. Cảm biến Nếu mà anh tắt đi thì nó đâu còn biết nữa. Nó thông minh ta. mình á. Thông minh Đó. ta. Nó phải biết cái cảm biến nó là gì được. Rồi Rồi được rồi, qua Cảm biến không, cảm biến của nó thực ra nó là một cái cảm dạng biến tiếp xúc hay là cảm biến gần hay là cảm biến như thế nào? không, cảm biến của nó thực ra nó là dạng một dạng cảm biến quang thôi. Thì là cái anh thấy là trên này nè nó sẽ có một cái lẫy ở đây nè, nó sẽ có một cái trong này nè nó sẽ có một cái, anh nhớ là cái kim nằm chính giữa đúng không, Đúng rồi. thì nó sẽ có một cái vòng bao ở ngoài, thì là cái vòng bao nó sẽ nằm ở trên cái đầu, ngay chỗ đầu BO á, thì là nó sẽ có hai phần, một cái phần nằm ở phía trên đó, thì là cái phần phía trên đó mới nó sẽ có một cái con cảm biến nằm đó, thì nó nếu mà BO nó tới cái thằng kia nó nằm ngay trên đầu trên BO thì cái đầu trên cảm biến trên kia nó cũng sẽ vừa tới luôn, thì là lúc đó nó sẽ nhận là có BO. Còn bây giờ nếu mà trường hợp mà nó không có BO là cái thằng đó nó chạy dưới luôn, nó qua khỏi cái vị trí mà xác nhận thì nó sẽ báo lỗi, thì nó sẽ dựa vào kiểu đó. Rêu thứ mình mới mua xe đó. Rồi cái thằng này thì lưu ý là như vậy thôi, còn ở đây là nó sẽ có bên kia thì nó sẽ tích vào đây để chọn chế độ mà rửa, mà sau khi mà bạn sequence xong thì bây giờ bên này sẽ bỏ luôn, không xài, tại vì bên này nó đã có bơm rửa rồi, thì thằng này lưu ý bỏ, không tại vì khi mà sử dụng thằng này á, là cái xi lanh á nó dùng là nó rửa bằng xi lanh, thành ra là cái xi lanh nó sẽ mau hư hơn. Vậy là mình rửa bằng cái này nữa rồi. Đúng rồi, cái xi lanh nếu mà nó chọn rửa ở đây nè, nó sẽ dùng cái xi lanh này để nó bơm dung môi xuống, thì là cái màu trắng ngay chỗ này nè nó sẽ nhanh đi, tại vì nó di động lên xuống á, thì một thời gian thì cái đệm piston nằm ở trong đó thì nó tự nó sẽ mòn thôi. Không thích nữa. Đúng rồi, và nó có hiện tượng là nó sẽ chạy dung dịch ngay nằm dưới này nè đó. Rồi tiếp đến đó là tới cái thằng oven này á, thì nó sẽ có hai chỗ lưu ý. Thứ nhất á, là cái thằng này là nhiệt độ cài đặt của mình là bao nhiêu, cái thứ hai nữa là đây là nhiệt độ max của nó, thì ở đây là thường là sẽ để 70 nhưng mà nhiệt độ này tối đa của nó sẽ là 95. Thì nếu mà trường hợp á, mà cài nếu mà trường hợp muốn cài lên hơn á 70 á, thì bắt buộc phải chỉnh thằng này lên trước và sau đó mới cài ở đây được đó. Rồi còn cái này á, là cái mà thời gian mà để nó chờ cân bằng, một á, là 40 cộng trừ 1, hai nữa là sau 1 phút, một trong hai thằng nào tới trước là ra là tim đó, tương tự như thằng bên kia không khác. Rồi trong cái thằng đầu giờ, tiếp đến là thằng đầu giờ này, trong cái đầu giờ này á, thì nó sẽ có thứ nhất là ngay đây là cái khoảng thời gian mà mình ghi nhận tín hiệu, tính từ lúc mà tiêm xong rồi á, tức là khi mà nó ra là nó cắm ở vị trí tiêm rồi á, thì bắt đầu tới đoạn kết thúc của nó là bao nhiêu phút đó. Còn những thông số này là cái thằng được lấy tốc độ lấy thôi, thì những thằng này nó sẽ để mặc định. Ở đây nó sẽ có cái độ phân giải của phổ nè, cái này á, là slit, thì cái thằng slit ở đây á, thì nó sẽ có hai cái, một là file, hai là nó scores. Thì là hai thằng này á, là cái thằng file là cái khe phổ, cái khe mà ánh sáng, trong cái phần khe thì nó sẽ có hai cái, thứ nhất là cái khe mà ánh sáng đi qua, tức là khe, tức là nó là một cái đĩa tròn và nó khác một cái bạch, một cái lỗ trống á, thì là cái ánh sáng nó chiếu qua, thì cái lỗ trống thì cái lỗ đó là thằng file, thằng core, thì hai thằng đó nó khác nhau về kích thước rồi.
một cái thằng lỗ nhỏ, cái thằng lỗ dài to. độ lớn anh pha Đó thì là thường đó, Tính- nếu mà không có gì thì mình sẽ chọn là cái thằng dưới này. Tính kỹ thuật rồi mình cố định đi. Rồi Thì ở mình dưới có- này á, thì là cái bandwidth, tức là độ rộng của cái dải Phổ. phổ. Rộng dài phổ. Đó, thì nó sẽ có là từ 1 tới 16, thì thông thường của nó cũng sẽ là 4. Rồi ở đây nè, như lúc nãy mình nói này, cái thằng này đèn này nó sẽ có là 3 chế độ nè, D2, Đèn rồi đèn. VKB hoặc là cả hai thằng. Thì tùy theo cái bước sóng mình cài, khoảng bước sóng mình cài đặt, thí dụ là bao nhiêu, là từ 340 hoặc là 350 độ xuống thì mình chỉ cần chọn cái D2 không thôi. Thì khi mà chọn một trong hai thằng này chẳng hạn á, thì là cái đèn còn lại nó sẽ tự tắt. Đó. Đây thí dụ trường hợp mình chọn thằng này không thôi nè. Rồi ở đây là cái bước sóng mà nó quét nha, từ 200 tới 400 thì tùy, cái thằng này nó vẫn có thể cài đặt lại được. Thì thấp nhất của nó sẽ là 190 và cao nhất của nó sẽ là 900. Đèn D2. Nếu mà trường hợp mà cái dải mà nó quét dài á, thì bắt buộc phải mở hai đèn. Hai đèn. Đó thì cái thằng quét này là nó phụ thuộc vào cái đèn của mình chọn. Đó. hai đèn thì Ok, anh nói lại là cái bước sóng chuyển đèn là đèn D2 tối đa là bước sóng bao nhiêu? Thường một là 340 hoặc là 350, một trong hai bước sóng đó. Nó tương tự như thằng bên này cũng vậy nè. Bên này hoặc là 340 hoặc là 350. Chắc mình không có xài cái đó. ba Rồi. Cũng hình xưa. Ở đây á, là nó ngay trừ vị trí này là CF1 tới CF4. Thì là cái bước sóng phân tích á, mình sẽ chọn đầu tiên á, thí dụ trường hợp mà một bước sóng chẳng hạn á, mình chọn thích ngay đây. Và đây là mình sẽ nhập bước sóng. Ví dụ bước sóng mình cần chạy là bước sóng 2,3 chẳng hạn. Rồi hoặc là chạy thêm một trường hợp nữa là chạy thêm một bước sóng thứ hai thì nhập ngay phía dưới này. Đó, rồi. quay lại cái trang web nãy cái nó không hiểu là Win1 CF1 Mình là chỉ nó bấm là cái cái CF1. kênh nó lấy tín hiệu thôi anh. Tức là cái cửa sổ mà nó lấy tín hiệu á. Chứ ở bên kia của anh hình như là đầu dò Winbit đúng không? đúng rồi Thì lúc đó nó sẽ không có thằng này, nó chỉ có một ô duy nhất thôi. đúng rồi Còn thằng này nó là đầu dò DD, thì đầu dò D là nó chạy được cùng lúc nhiều bước sóng. Thì tất nhiên là mình sẽ thăm dò nó nếu ở bước sóng này hoặc bước sóng kia là cái nào không không phải. Bình thường của mình chạy á, là mình chỉ chạy một bước sóng thôi. ừ. Nhưng mà có một số trường hợp anh phải chạy hai bước sóng, tức là bước sóng thứ hai là dùng để kiểm chứng thằng thứ nhất có phải là nó hay không. Rồi ok hiểu rồi. Đó, thì là mình sẽ phải chạy hai bước sóng. Tại có một số cái tiêu chuẩn nó sẽ yêu cầu anh là phải chạy hai bước sóng mới được. Thì cái bước sóng thứ nhất là bước sóng chính, thì nó tính toán tất cả mọi thứ là đều trên thằng chính đó, tại vì thằng đó là cường độ lớn nhất. Thằng thứ hai thì thông thường là siêu yếu hơn, nhưng mà thằng cái nhiệm vụ của thằng thứ hai là không phải dùng để tính toán mà để kiểm chứng xem là thằng thứ nhất có phải là nó hay không. Tại vì phải là nó thì nó mới có hai bước sóng đó, còn nếu không phải nó thì nó chỉ có một bước sóng thôi. Đó. Như chữ đậu chữ Rồi Bớt gùm. ở những thông số phía sau này á, nó sẽ có thêm á, là cái thằng auto ray này nè, thì nó sẽ có ba cái. Thứ nhất á, là cái thằng này nếu mà muốn chọn để ghi nhận thì chọn vào đây là cái dấu tích màu đỏ nè. Đó, đầu tiên là đối với thằng này nó sẽ là cái thằng nhiệt độ, tức là nhiệt độ ở cột. Cái thằng thứ hai là nhiệt độ bên ngoài, và thằng thứ ba nó sẽ là áp suất của bơm. Thì thông thường á, là hai thằng đầu không chọn, chỉ chọn thằng sau thôi, tức là nó sẽ ghi nhận tín hiệu của cái áp suất của bơm mình để mình biết đó là trong quá trình mình chạy á, nếu mà trường hợp mà bị một vấn đề gì đó thì mình có thể nhìn lại cái áp suất của mình đó, là nó có ổn định trong quá trình chạy không, hay là nó có biến động gì không. Đi chút lại. Cái thằng này ở dưới kia nó cũng có, nhưng mà chắc là mọi người sẽ không để ý. Tại vì nếu mà chạy bình thường không vấn đề gì hết thì không nói, nhưng mà nếu mà xảy ra sự cố gì thì cái đầu tiên là phải coi lại áp suất của nó là trong quá trình chạy á, nó có bị vấn đề gì hay không. Thì cái thằng này nè, nó sẽ ra một cái bộ đồ, thì mình nhìn trên cái bộ đồ đó mình cũng sẽ biết là trong nguyên một suốt quá trình chạy á, thì áp suất của nó có bị thay đổi gì hay không. Đó, thì để mình xác định xem là cái nguyên nhân cái lỗi đó là nó xuất phát từ chỗ nào. Tại vì ngồi ghi là từng phút thì Nhưng mà khi mà mình xác định những Rửa chế cột độ này, khi tới để ở cái cái phần câu mà trả áp suất trả ở thời điểm trả kết bao nhiêu quả giờ? thì nó có cái hiển thị luôn cái này không? Không, cái đó là do mình chọn. Cái này chỉ để tham khảo khi Không mình phải, sử tức dụng. là mình có thể Mình xuất không ra có được hàng luôn, này. xuất ra được luôn cả phổ độ áp suất Thì hoặc là có. công suất, tức là tùy theo cái báo cáo của mình nó muốn mình muốn xuất ra hay không. Ok hiểu. mà Đó. nhà cung cấp khuyến cáo không có dùng đó. Vậy là vẫn phải xuất được. Còn một cái nữa lưu ý nha, mình quên mất ngay chỗ này nè. Cái áp suất này nó sẽ có một cái là áp suất trên với áp suất dưới. Thì áp suất max của nó thì hiện tại nó đang thằng này tối đa là thằng này tối đa của nó sẽ là 600, nhưng mà nó đang để trên này là 400. Thì nếu mà trường hợp mà khi mà mọi người chạy những cột nhỏ chẳng hạn á, mà áp suất lên cao hơn thì chỉnh cái ngưỡng nó lên. Cái thứ hai nữa là áp suất min. Nguyên tắc áp suất min á là không bao giờ để bằng không, phải để số vào. Tối thiểu của nó là phải là từ 10 tới 20. Tại vì á, những trường hợp á, mà các bạn quên khi mà nó hết dung môi nó bị khô á, thì áp suất nó về bằng không á,
cái van ren. thì nếu mà trường hợp để thằng này bằng không nè là nó sẽ chạy liên tục luôn. Nếu trường hợp mà khi đó mình cài cái ngưỡng của nó là 10 chẳng hạn hoặc là 20 á, thì là lúc đó áp suất nó về bằng không rồi, lập tức là hệ thống báo lỗi là tắt. Bên kia có gì không anh? Tương tự như vậy. Trời đó vẫn không biết. Thì bản thân là cái pin của nó là để Cái bơm nó chạy hoài luôn. đúng rồi. Thâm dung môi. Nếu anh để bằng không là cái bơm cho dù nó hết dung môi nó vẫn vẫn là chạy. bơm. Tại vì áp suất của nó anh đang để bằng không nó không biết được. Nhưng mà nếu trường hợp anh cài cái ngưỡng cao chẳng hạn á, anh cài tới 20 thì áp suất khi mà dung môi nó không còn qua nữa thì bản thân là cái áp suất của bơm thường nó phải trả về gần bằng không. Thì lúc đó là nếu mà nó dưới cái ngưỡng lập tức nó báo lỗi và nó ngừng lại. Tất nhiên là cái này giới hạn sử dụng bơm như vậy trong nó ra vượt ngưỡng là tự động tắt. Đúng rồi, vượt ngưỡng Rồi, tự động vượt tắt. ngưỡng mà là nói chung là nằm ngoài giới hạn. Đúng rồi. Rồi, Thành ra là cái mình khi mình chạy á là đối với cột đó là áp suất khoảng nó chạy bình thường nó chạy khoảng bao nhiêu á là bản thân người chạy phải biết để mình cài đặt cái ngưỡng này cho nó phù hợp. Nó tùy thuộc vào cột chứ không phải là tùy thuộc vào cái thằng này. Đó. Ví dụ như cột này nó là như vậy nhưng cột khác nó sẽ khác. Đó. chạy một ngày liên tục bữa hết trơn luôn, chưa ăn luôn. Đó là đối với cài đặt các thông số của nó. Thì đằng phía sau này ba cái thằng sau này gần như là sẽ để bật lên, chỉ có một cái ngay chỗ này á, thì lưu ý là chọn cái đường áp suất để mà sau này khi mà nó có vấn đề gì mình cần lục lại thì sẽ có cái để lục lại. Chi sức. Rồi sau khi xong rồi á, thì chọn lưu phương pháp lại đây, chọn save lại hoặc là chọn save as, rồi sau đó không nhập tên vào ngay chỗ này và chọn lưu lại. Thì Mặc định đường dẫn nó nằm đâu? không, mặc định đường dẫn á, thì nó sẽ nằm ở trong cái ở đây là mình sẽ có hai ổ, một ổ D là ổ lớn. Thì sau này nếu mà mọi người muốn chia cái ổ này ra nữa thì có thể chia ra. Không có gì đâu. Không chia để yên nó đi. Đó, tại vì cái ổ này thì bản chất là cái ổ này là ổ 1T thì mình đang chia thành ra làm hai, một ổ C á, thì tầm khoảng như 150, còn lại tất cả là sẽ là ổ D hết. Chết luôn chưa hết. Nếu mà muốn chia có thể là chia ổ D là chia ra thành đôi cũng được để mọi người có thể lưu trữ dữ liệu hoặc là tài liệu các thứ gì á, có thể chia ra cũng được. Đó. Rồi thì mặc định là đường dẫn nó sẽ chỉ vào ổ D này thì mọi người có thể tạo thêm những cái tương thích nằm ở đây. Và khi mà xong rồi thì lúc mà lưu thì chọn vô đây nè, nó sẽ có các đường dẫn để mình chọn vô. Ví dụ mình muốn lưu chỗ nào thì mình chọn ở đó thôi. Đó chẳng hạn. Cái này nữa em có cái email của phòng á, Google Drive á, em up lên đó luôn trực tuyến luôn. Ví dụ như có bất kỳ sự cố gì thì vẫn có thể Chia truy được. sẻ dữ liệu. Được. Thì lúc đó thì mình sẽ tạo một cái thư mục khác nữa. Rồi sau đó xong đó thì là đẩy dữ liệu vô cái thằng đó, rồi sau đó xong để xong đó thì cho cái đường dẫn của thằng kia vào đồng bộ hóa email xuống, rồi đẩy Synona dữ liệu lên hoặc là tải luôn cả Google Drive xuống để đồng bộ hóa nó sẽ dễ hơn. Nghe nữa. Đúng rồi, chứ không chạy online là online là có vấn đề. Rồi sau khi mà tạo phương pháp thứ xong đó, rồi bây giờ nếu mà trường hợp mình mở đó thì chọn vào Open, chọn Method, rồi chọn mở, rồi Load Method qua thì chọn Control, Load Method tương tự như bên kia. Thì khi mà Load Method qua rồi á thì cái thanh nó sẽ có cái thanh một đó là chọn vào cái thằng này là Control, chọn Instrument Status thì nó cái bảng phía sau lưng mình nó sẽ hiện ra nè. Lúc đó thì các tham số ở đây nè nó sẽ mình nhìn mình sẽ thấy nè, nhiệt độ lò cột đang gần tới nè, rồi cái này là của bơm Auxiliary đầu dò. Thì mình muốn biết lại đó, thì mình sẽ nhìn ở đây là một số cái, ví dụ như lúc nãy là tắt đèn VKB chẳng hạn thì bây giờ nó sẽ báo cho này là tắt, và nhìn trên kia cũng vậy là cái đèn chỉ thị của thằng VKB nó tắt rồi. Đó. Rồi còn lại mấy cái mà liên quan tới bật các thứ thì cũng nằm trong này cũng tương tự như thằng kia. Thì nguyên tắc của mình trước khi vô thì là bắt buộc phải động một thứ mình sẽ phải bật lại hết từng kênh một. Thì lưu ý một cái là tốc độ bật của thằng này á nó chỉ là 50 lít là tối đa, 1/2 so với thằng bên kia. Đó. Thì ngay đây nè, cái này là tốc độ dòng bật của nó nè, tối đa của nó sẽ là 5 thôi. Đó. Thì khi mà bật thì lưu ý là nhớ mở bana, nếu không mở bana thì tự động nó báo lỗi áp suất và nó sẽ ngừng lại. Các thanh công cụ này tương tự như bên kia không gì khác cả. Còn cái nữa là ngay chỗ này là cái string bật nè. String bật á là nó dùng để mà khi mà trường hợp á, mà thằng này nó có bọc khí ở đây nè thì nó sẽ bật. Nhưng mà lưu ý á, là ở đây nó có một con ốc này bình thường bên kia là nó sẽ gắn một sợi dây vô, bên này mình sẽ không gắn, nhưng mà con ốc đó mình sẽ nhả lỏng ra để là khi mà sử dụng chế độ này chẳng hạn á thì là nó bơm dung môi vô cái thằng này nó rút lên rút xuống á, thì là ngay đây nó sẽ chảy dung môi ra ngay đây.
Sao không cho em cái giống bển luôn đi? Không, cái thằng bên kia á, là nó bên kia thì bình thường của nó nếu đúng á, thì nó phải nối từ trên này xuống dưới này nè. Còn nhiễu ở đây là lấy gì hết? Ừ, đúng rồi. Nhiễu nhão Bởi vậy em sao? mới xin cái giống như vậy để em gắn cái bơm tim vô á, rồi cái thiêu nó cái bật. Đúng rồi. Đúng rồi. Bình thường á, thì là mình sẽ không có gắn trên đó, tại vì gắn trên đó là khi mà gắn mà không cố định lại á, thì nó sẽ bị vướng vào đây. Dễ dướng đúng không? Đúng rồi, thành ra là cái con ốc mình sẽ có, nó bình thường nếu mà nó sẽ có con ốc nằm ở chỗ này nè, và con ốc đó mình sẽ nhả lỏng ra. Má Nhả vào mày đây giấy nhão hứng gì hả? má tao thôi. Không chị, Cái thằng- bật ít hả? bờ ít á, thì là chỉ cần lấy tờ giấy thấm ngay đây là được rồi. Tại vì khi mà chị gắn cái thằng này vô ngay đây á, mà để mà chị không cố định thằng này lại á, là cái xi lanh nó chuyển động lên xuống á, là coi chừng nó bị cấn. Cấn bể. Là nếu mà nó cấn một phát một là coi chừng dính, nó dính chịu nó báo lỗi á. Vỡ mồm luôn. Đúng rồi, tại vì nó sẽ qua cái bộ cơ khí nằm dưới này, nó sẽ nối lên trên này chứ không phải là nó đi thẳng. Cái này là hỗ trợ vợ thôi. Ok, có nói gì đâu, sao mà bạn biết. Đây bình thường thì mình vẫn sử dụng chế độ này á, là dùng để bệt khi mà nó có bọt khí, còn thằng này á là nó dùng để nó rửa cho nó đẩy cái dung môi qua cái cổng này nè, cái cổng màu trắng nằm ngay đây nè. Nó là flush washboard đó, thì là nó sẽ đẩy dung môi qua đó để nó rửa kim. Tức là bình thường là khi mà kim á mà nó cắm vào rút mẫu xong rồi á, thì nó phải cắm vào cái vị trí trắng đó để nó rửa bên ngoài của kim trước, rồi sau đó bắt đầu nó cắm vào vị trí để nó tiêm. Thì cái quy trình của nó là như vậy, lúc nào cũng như thế. Thì thằng này với thằng bên dưới dưới kia là giống nhau. Thì cái thằng này á là nó bơm cái dung môi mà rửa của mọi người á, là cái chai mà rửa của kim tiêm á, là nó sẽ bơm vào vị trí đó. Tức là mỗi một mũi tiêm á là bắt buộc nó phải làm cái động tác đó để nó làm cái dung môi nó mới lại. Đó. Thì thường là mình chỉ cần thằng này để đảm bảo là cái xi lanh ngay đây nè nó không có bọt khí nữa được. Đó. Rồi sau khi xong á thì là sử dụng cái thằng này để chọn cái chế độ mà mình sẽ xem á là nó review đường nền trước. Đó. Thì nó khi mà chọn ở đây cái một á thì tự nó sẽ hiển thị lên. Lúc nãy là do mình chọn hai bước sóng thì nó sẽ có hai cửa sổ là CF1, có một cái nữa là CF2, hai cửa sổ hiện đồng thời với nhau. Và một cái nữa là sau lưng này là cái cửa sổ thứ ba là cái cửa sổ của áp suất. Nãy mình cho mình chọn ở trong cái ox chase phải không? Đúng rồi. Dạ, hồi về nhà nó ba con mượn cái cho đã nha. Để lại. Hồi về nhà. Trời ơi, xa luôn chứ. Rồi, này bắt đầu nó xin ghi nhận tín hiệu. Chỉnh Có cửa sổ rồi. này các thứ toàn bộ thì nó sẽ giống như bên kia, không có gì khác cả. Sao nó không áp suất gì nhiều? Không, tại vì đang để tóc bây giờ bằng không á. À. Tóc bây giờ mình không. Rồi, khi mà cái đường nền nó thẳng rồi á, thì mình sẽ chuẩn bị để tiêm mẫu. Lúc đó bây giờ muốn thường là đối với review đơn thì mình sẽ không làm được gì hết. Muốn làm tiếp đặt cái bảng tiêm mẫu thì bắt buộc phải ngưng thằng này lại, stop lại thì mới có thể làm tiếp được. Còn không thì mình sẽ qua offline để mình tạo cái bảng tiêm mẫu đó, qua đây mở. Còn không thì ngưng thằng này rồi tạo luôn. Đó. Để tạo bảng tiêm mẫu á, thì chọn menu, chọn thằng thứ hai này, chọn cái lăng này, rồi nó sẽ hiện ra cái bảng này. Thì bình thường á là nó sẽ là một rừng cái này, thì lúc đó mình muốn chọn những thằng nào á, thì mình chọn thằng property này đi giữ lại thằng đó, còn lại thì có thể mình sẽ bỏ hết Những thông tin cần thiết thôi. đúng rồi. Để số nhân Cái mày. để đỡ coi lỏng hết không? Không, đâu biết Khai báo đủ Thì chưa? tự nhiên làm báo cáo không thì mọi người. Ngay đây á là sẽ là cái phần mà đặt tên cho nó, đặt tên cái mẫu mình chạy. Rồi, tức là cái thằng này tên này. Cái này nó không có mở cái sequence visa giống như là 2000 được ha. Làm rất là nhanh luôn ha. Cái thằng sequence visa. Nếu sequence visa Không, thằng này bây giờ nó không sử dụng cái đó. Nó chỉ là nó là nguyên cái thằng này, nó là một cái dạng này thôi. Nó có thêm một lăng sẵn cho mày rồi nhập từng cái vô, thêm vô. Vì nó lâu. Tại vì ví dụ như chạy ngày đó mà 5 mẫu đi, mẫu thì tiêm 4 mũi, 3 mũi gì đó, là anh phải làm 12 lần. Đâu? Nó làm trên một bảng được mà. Cái bảng nó thêm vô được mà. Em hiểu rồi, ý nó là khi mà mình sửa tên á,
báo số Khai báo số thôi là thông nó số. sẽ phóng ra bao Nó nhiêu tự dòng. động nó nhảy hết luôn. Đúng cái đó thì bây giờ trên này nó sẽ không có để nữa, nó không để Mất cái cái số đó. lượng visa của Và cái bạn. thứ hai